Hi, welcome back to the online retreat, the Wheel of Life retreat. Xin chào, chào mừng quay lại với khóa tu trực tuyến Bánh xe Luân Hồi. And I'd like to thank Allison for coming and translating. Và tôi muốn cảm ơn Ellison vì đã đến đây và phiên dịch. We're on session 16. It's called A Life to Live. Chúng ta đang ở phần 16 được gọi là một cuộc đời để sống. And now you see this group of people. Bây giờ các bạn thấy nhóm người này just walking down the street. vừa mới bước xuống đường. And each one is walking through the Wheel of Life. Và mỗi người đang bước vào bánh xe luân hồi. And pretty much in only two of the links we cover a whole human life. Và hầu như chỉ 2 trong số các nhân duyên chúng ta bao gồm cả một kiếp người. Those two links, just before them comes link number 10. 2 nhân duyên đó ngay trước khi chúng đến nhân duyên số 10. And you can see it here. Và các bạn có thể thấy nó ở đây. This is my kid painters from Nepal. Đây là những họa sĩ nhí đến từ Nepal của tôi. And they have painted. This lady is supposed to be a pregnant lady. Và chúng đã vẽ người phụ nữ này dường như là một người mang thai. And she represents link number 10, Chupa Sipa. Và cô ấy đại diện cho nhân duyên số 10, Chupa Sipa. Chupa means number 10. Chupa có nghĩa là số 10. Sipa is a difficult word. It has been mistranslated many times. Sipa là một từ khó, nó đã bị dịch sai nhiều lần. It can mean possible. Nó có thể nghĩa là có thể. It can mean becoming. Nó có thể nghĩa là trở thành. It can mean your whole life. Nó có thể nghĩa là cả cuộc đời của các bạn. And it doesn't mean any of those here. Okay. Và nó không có bất cứ nghĩa nào trên đây. And I think it was a big breakthrough. My own teacher taught me. Tôi nghĩ đó là một bước đột phá lớn khi thầy của tôi đã dạy tôi. He said in this case you have to think of the word sipa means karma which is ripe. Ông ấy đã nói trong trường hợp này con phải nghĩ rằng từ chipa có nghĩa là nghiệp chính. So back in link number 2. Quay lại nhân duyên số 2. We had karma which was like a seed that you just put under the ground. Chúng ta đã có nghiệp mà giống như một hạt giống mà các bạn chỉ vừa mới được gieo vào đất. And we translated that as fresh karma. Nipa duche kile is fresh karma. Và chúng ta đã dịch nó là nghiệp mới tạo. Dupa chipa kule là nghiệp mới tạo. And remember we put the seed under the ground. Và các bạn biết đấy, hãy nhớ chúng ta gieo hạt giống xuống đất in the spring. vào mùa xuân. Watermelon seed. Hạt giống dưa hấu. And then it rained. Và sau đó trời đã mưa. And the water touched the seed. Và nước đã chạm vào hạt giống. And it woke up all the workers in the factory inside the seed. Và nó đã đánh thức tất cả các công nhân trong nhà máy bên trong hạt giống. I picture them, they're all like, they're waking up, Tôi đã hình dung ra như họ ngáp, họ đang thức dậy. And then the supervisor wakes up. Và sau đó người quản lý thức dậy. He's like, wake up everybody, we got work to do. Anh ấy giống như đánh thức mọi người, chúng ta có việc phải làm. We got to get ready to push this sprout out of this seed. Chúng ta phải sẵn sàng làm cho hạt giống này nảy mầm. And so during those few months time. Và vì thế trong suốt thời gian vài tháng đó. After the water touches the seed. Sau khi nước chạm vào hạt giống. I don't know, strange things are happening inside of the seed. Tôi không biết những điều kỳ lạ đang xảy ra bên trong hạt giống. We finished those two preparing the factory to open. Chúng ta đã hoàn tất 2 phần chuẩn bị đó, sự chuẩn bị cho nhà máy mở cửa. They were called Gepa, Sepa, Kupa, Lemba, link number 8 and link number 9. Chúng được gọi là Shipa, Ripa, Chupa, Papa, Lepa, nhân duyên số 8, nhân duyên số 9. And we took the good seeds. Chúng ta lấy những hạt giống tốt. And did coffee meditation. I'm happy I helped someone. Và đã thiền cà phê, tôi hạnh phúc tôi đã giúp ai đó. And on top of that, we did high-powered understanding about seeds, which makes good seeds open faster and bigger. Và trên hết là chúng ta đã có sự hiểu biết sâu sắc về những hạt giống, làm cho những hạt giống tốt nở nhanh hơn và to lớn hơn. With negative seeds. Với những hạt giống tiêu cực. In the picture of the Wheel of Life. Trong bức tranh của bánh xe luân hồi. Link number 8 and 9. Nhân duyên số 8 và 9. We did sort of a negative coffee meditation. Chúng ta đã thực hiện một loại thiền cà phê tiêu cực. We were like, I'm glad I'm eating meat. I will get stronger.
Chúng ta đã giống như, tôi mừng vì tôi đang ăn thịt, tôi sẽ khỏe mạnh hơn. And then more terrible. Và sau đó thậm chí còn tồi tệ hơn. We think, there's no such thing as a karma. The pen comes from the pen. Chúng ta nghĩ rằng không có nghiệp, cây bút đến từ phía cây bút. Even if I kill an animal to eat it, ngay cả nếu tôi giết một con vật để ăn thịt nó, I don't believe anything will happen to me. Tôi không tin sẽ có bất cứ chuyện gì xảy đến với tôi. So because of those two ideas, bởi vì hai ý tưởng đó, the bad seeds in the wheel of life get stronger and stronger. mà những hạt giống xấu trong bánh xe luân hồi ngày càng mạnh And hơn. at link number 10, và ở nhân duyên số 10, let's go to the book. Let's go to the text. hãy đi đến cuốn sách, hãy đi đến đoạn văn bản. It says Chupasipani. What is link number 10, which is called ripe karma? Nhân duyên số 10 là gì? Cái gì được gọi là nghiệp chính? Nga duche ki namshe la leke parcha ge. Earlier in the wheel, Trước đó trong bánh xe luân hồi, the second link, which is called duche in Tibetan and sanskara in Sanskrit. Nhân duyên số 2 được gọi là Chupe theo tiếng Tây Tạng và Samskara trong tiếng Phạn. Remember, link number 1 was, you walk into the kitchen and your husband yells at you. Hãy nhớ nhân duyên số 1 là khi các bạn bước vào trong nhà bếp và chồng các bạn la mắng các bạn. And you say, I didn't do anything. I don't know why he's yelling at me. Và các bạn nói, tôi đã không làm gì cả. Tôi không biết tại sao anh ấy la mắng tôi. That's like link number 1, which is misunderstanding where he's coming from. Và đó là nhân duyên số 1, đó chính là hiểu sai việc anh ấy đang đến từ đâu. That misunderstanding pushes link number 2. Sự hiểu sai đó đẩy đến nhân duyên số 2. And she makes karma. Và cô ấy tạo nghiệp. How? Bằng cách nào? She says, I'm not stupid. You're stupid to her husband. Cô ấy nói với chồng, em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. So the duche in the text here, the sanskara, is the moment that she says, I'm not stupid, you're stupid. Vì thế duche trong đoạn văn bản ở đây, samara là khoảnh khắc mà cô ấy nói, em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. And then the bakchak, which means a seed, và sau đó bakchak nghĩa là hạt giống của nghiệp, of the karma, is pressed on the mind. được ấn vào tâm trí. Okay, my dog is not only blind and deaf. Được rồi, con chó của tôi không những mù và điếc. Now sometimes he poo-poo in the house by accident. Bây giờ thỉnh thoảng nó còn vô tình ị trong nhà. Then sometimes on the carpet. Thỉnh thoảng trên thảm. And we try to lift the poo-poo off very carefully with the toilet paper. Và các bạn biết đấy, chúng tôi cố dọn bãi phân rất cẩn thận bằng giấy vệ But sinh. still a little bit of smell will rub into the carpet. Nhưng vẫn có một chút mùi sẽ thấm vào tấm thảm. So the verb here, gupa, means that smell gets rubbed into the carpet. Vậy động từ ở đây gupa có nghĩa là mùi đó thấm vào tấm thảm. In this case, the karma of saying, I'm not stupid, you're stupid, trong trường hợp này, nghiệp của việc nói em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc, gets rubbed into our mind. in dấu trong tâm trí của chúng ta. And this is going to be important later. Và việc này sẽ trở nên hệ trọng sau này. We've been talking about the third link, which is one of the monkeys. Chúng ta đã nói về nhân duyên số 3 là một trong những con khỉ. And that monkey represents your mind entering your mother's womb. Và con khỉ đó đại diện cho tâm thức của các bạn đang đi vào trong tử cung của mẹ các bạn. Nhưng it can also represent the carpet where the stinky is rubbed into the carpet. Nhưng nó cũng có thể đại diện cho tấm thảm, nơi mà mùi hôi thấm vào trong tấm thảm. So at the moment that the wife says, I'm not stupid, you're stupid. Vì vậy tại khoảnh khắc mà người vợ nói em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. That karma is rubbed into the mind stream. Nghiệp đó bị in dấu trong dòng tâm thức. And that's another meaning of the third link. Và đó là một ý nghĩa khác của nhân duyên số 3. So the third link, first we understand it as the mind coming into my mother's womb. Vậy nhân duyên số 3 đầu tiên chúng ta hiểu nó như là tâm thức đi vào trong tử cung của người mẹ. But we can also understand the third link as the mind in which the seed is pressed when she said, I'm not stupid, you're stupid. Nhưng chúng ta cũng có thể hiểu nhân duyên số 3 như là tâm thức mà trong đó hạt giống bị in dấu vào khi cô ấy nói em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. Then at that moment when the seed is pressed into the mind, I'm not stupid, you're stupid. Rồi tại khoảnh khắc đó hạt giống bị in dấu vào trong tâm thức em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc.
It's like the watermelon seed was just put under the dirt. Nó giống như hạt dưa hấu vừa mới được gieo vào đất. Then what's the water? What's the fertilizer? We finished it in the last class. Sau đó nước là gì, phân bón là gì? Chúng ta đã học xong điều này ở lớp học trước. In the last class, we finished what's the water and what's the fertilizer. Ở lớp học trước chúng ta đã học xong nước là gì và phân bón là gì. And remember, it was like with a bad seed, it's two different things. Và nhớ rằng hạt giống xấu có hai điều khác nhau. Like she told her friend, my husband yelled at me, but I yelled back at him. Giống như cô ấy nói với người bạn, chồng tôi đã la mắng tôi nhưng tôi đã la mắng lại anh ấy. And her friend say, oh, aren't you sorry you yelled at your husband? Và cô bạn ấy nói, bạn có cảm thấy hối tiếc khi bạn la mắng chồng không? No, I'm happy he deserved it. Không, tôi vui, anh ấy xứng đáng bị mắng. It's like she's doing a negative coffee meditation. Nó giống như cô ấy đang thiền cà phê tiêu cực. And she has no idea that her kids are gonna be bad for many weeks because of what she said to her husband. Và cô ấy không biết rằng cái con của cô ấy sẽ trở nên hư hỏng trong nhiều tuần bởi vì những điều cô ấy đã nói với chồng. So that bad seed, selenki sutup, the bad seed now has been given water and fertilizer by her negative coffee meditation and by her misunderstanding. Vì vậy hạt giống xấu đó gơ lên Shigupa, hạt giống xấu bây giờ đã được tưới nước và phân bón bởi bài thiền cà phê tiêu cực của cô ấy và bởi sự hiểu sai And của cô now ấy. that seed from link number 2, which is I'm not stupid, you're stupid. Bây giờ hạt giống đó từ những duyên số 2 nó là em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. It becomes tu chen du song. Nó trở thành tu chen du song. Tu chen du song. Tu chen du song. Tu song. Tu song. The seed becomes tu. Tu means tremendous power. Hạt giống trở thành tu có nghĩa là sức mạnh to lớn. Like nuclear power. Giống như năng lượng hạt nhân. Then what power does it have now after her negative coffee meditation? Vậy thì bây giờ sức mạnh nó có sau việc thiền cà phê tiêu cực của cô ấy là gì? She may loop him. Now that seed can shoot a new lifetime, can project a new lifetime. Shimen Luteng, bây giờ hạt giống đó có thể tạo ra một kiếp sống mới, nó có thể phóng chiếu ra một kiếp sống mới. And that's the meaning of Chupasipa, link number 10. Và nó có nghĩa là Supachilang, nhân duyên số 10. It's represented by a pregnant woman. Nó được đại diện bởi một phụ nữ mang thai. But that woman's big belly represents a big seed ready to open. Nhưng cái bụng bầu của người phụ nữ đó đại diện cho một hạt giống lớn sẵn sàng để nở ra. Then the seed splits open, the sprout comes out. Sau đó hạt giống đó tách ra, mầm nhú ra. And we see the picture here of a birth, of a child being born. Và chúng ta thấy bức tranh ở đây của một đứa trẻ đang được sinh ra. I think a lot about these images like an arrow in the eye. Tôi nghĩ rất nhiều về những hình ảnh này giống như một mũi tên trong mắt. Or a baby coming out of a woman. Hay một đứa bé được sinh ra từ một người phụ nữ. In these ancient paintings, trong những bức tranh cổ này, these must have been very, very shocking. Những điều này chắc hẳn rất là sốc. Like they didn't have videos. Họ không có video. But I think if Buddha had a computer and video, họ không có video, nhưng tôi nghĩ nếu Đức Phật có một cái máy tính và video, he would have made a movie about this wheel of life and not paintings. Ngài sẽ làm một bộ phim về bánh xe luân hồi này mà không phải là những tranh vẽ. And I think someday it would be interesting to make a real evocative movie, like a big emotion movie, you know. Và tôi nghĩ một ngày nào đó nó sẽ trở nên hấp dẫn để làm bộ phim gợi nhớ thực sự, đó như bộ phim tình cảm lớn, các bạn biết đấy. Where somebody has an arrow in their eye. In fact, online I tried to find if someone got shot with an arrow in their eye. It did happen once, and the person went to the hospital. Ai đó có một mũi tên trong mắt họ. Thực ra tôi đã cố gắng tìm kiếm trên mạng hình của ai đó bị mũi tên bắn vào mắt, đó đã xảy ra một lần và người đó đã vào bệnh viện. But these pictures are supposed to like freak us out, you know. Nhưng những bức tranh này dường như là làm chúng ta hoảng sợ. Các bạn biết đấy. When you see this picture of a baby coming out of a woman and the woman's body is being torn apart.
Khi bạn thấy bức tranh của một người phụ nữ đang sinh con và cơ thể của người phụ nữ đang bị xé ra, then we're supposed to think, I don't want to do that again. sau đó chúng ta dường như nghĩ là tôi không muốn làm điều này lần nữa. What you don't want to do again? You don't want to be the woman or you don't want to be the baby? Điều gì các bạn không muốn làm lại lần nữa? Các bạn không muốn là người phụ nữ hay các bạn không muốn là đứa bé đó? I don't want to be either one. Tôi không muốn trở thành người nào cả. Okay. Được So, chứ? Chuchik Bakyawa means now the seed is cracking open. Tuchik Bakipa nghĩa là bây giờ hạt giống nở ra, hạt giống mập mạp. The fat seed. Hạt giống mập mạp. And now a child is coming out. Và bây giờ một em bé đang được sinh ra. The text says, Teta Satape, now that the seed was given its water and its fertilizer by the negative coffee meditation. Đoạn văn bản nói Tika Trot Bakat, bây giờ hạt giống được cung cấp nước và phân bón bởi việc thiền cà phê tiêu cực. Yangsi Drupele Nipa Tuchente Soma de la Tene, based on that karma now being totally ripe. Bây giờ dựa trên việc nghiệp đó đang chín hoàn toàn. Kene Shipakarun to Tambonamshin in some jar. Then the mind makes the crossing. Sau đó tâm thức tạo một sự băng qua. Into one of the four kinds of birth. Một trong 4 loại sinh. And the moment after the crossing. Và khoảnh khắc sau sự băng qua. We call rebirth. Chúng ta gọi là tái sinh. Okay. Link number 11. Nhân duyên số 11. You could say birth, you could say rebirth. Các bạn có thể nói là sinh ra, các bạn có thể nói là tái sinh. Oh, Geshe, the first time it happened, it wasn't a rebirth, right? Geshe, lần đầu tiên nó xảy ra, nó đã không phải là một sự tái sinh, đúng chứ? There is no first time. Không có lần đầu tiên. We have been here countless times. There's no beginning. Chúng ta đã ở đây vô lượng kiếp rồi, không có sự bắt đầu. The first time I heard that, it was very uncomfortable for me. Lần đầu tiên tôi nghe điều đó, tôi không thấy thoải mái lắm. We like to think that there was a big bang. Chúng ta thích nghĩ rằng đã có một vụ nổ lớn. Or God made the world on a 6 days or something. Hoặc Chúa đã tạo nên thế giới trong 6 ngày hoặc đại loại như thế. It makes us feel comfortable if we think there was a beginning. Nó làm chúng ta thấy thoải mái nếu chúng ta nghĩ nó có một sự bắt đầu. But it's not logical. Nhưng nó không hợp lý. Nothing can start unless something else moves before that. Không có gì có thể bắt đầu trừ khi có thứ gì khác chuyển động trước đó. So you could really translate this link number 11. You could always translate it as rebirth. Vì vậy các bạn có thể thực sự dịch nhân duyên số 11 này, các bạn có thể luôn luôn dịch nó như là tái sinh. Now the text says into one of the four kinds of birth. Bây giờ đoạn văn bản nói đi vào một trong 4 loại sinh. And this is a popular topic in the ancient Abhidharma text. Và đây là một chủ đề phổ biến trong những văn bản cổ vi diệu Pháp. And because we don't know what's the four kinds of birth. Và bởi vì chúng ta không biết 4 loại sinh. And he doesn't mention them in the text. Và Ngài không đề cập chúng trong văn bản. I thought we should go to another book and get a nice commentary on this four. Tôi nghĩ chúng ta nên học ở cuốn sách khác và tìm ra một bản chú giải hay về 4 loại sinh đó. So we're going to follow the Tibetan here to the commentary. Vì vậy chúng ta sẽ đi theo bản chú giải tiếng Tây Tạng ở đây. Now, you can divide all the kinds of birth into four. Bạn có thể chia tất cả các loại sinh thành 4 loại. And I remember this was the first book I ever studied with my teacher. Và tôi nhớ đây là cuốn sách đầu tiên tôi đã từng học với thầy tôi. We started 45 years ago. Chúng tôi đã bắt đầu 45 năm trước. It took us 12 years to finish this book. Và chúng tôi mất 12 năm để hoàn thành nó. So kene was always a confusing word for me. Vì vậy kene luôn luôn là từ khó hiểu đối với tôi. Ke means born. Ke nghĩa là sinh ra. Ne means location. Ne có nghĩa là địa điểm. And then, after many years, you learn to translate it more correctly. It's not location of birth, it's the type of birth. Sau nhiều năm ông ấy đã nghiên cứu để dịch nó chính xác hơn, nó không phải là địa điểm sinh ra, nó là cách sinh ra. So here's the name of the four. Vì vậy đây là tên của 4 loại sinh. Ngelke, gongke, zuke, tusheke, shi. So the first one is called ngelke. Cái đầu tiên được gọi là nhonke. Ngel means a womb, like a human mother's womb.
Nhon có nghĩa là một bào thai giống như tử cung của một người mẹ. K is the past tense of born, so born in the past, in the womb, born in the womb. Ngay có nghĩa là quá khứ của sinh ra, vì vậy nó được sinh ra trong tử cung, sinh ra trong tử cung. Then gongke, gong, which is sometimes split into gonga, means egg. Sau đó gon có nghĩa là thỉnh thoảng chia thành gon nghe nghĩa là trứng. So some beings are born from eggs, some beings are born from wombs. Vậy một loài sự sống được sinh ra từ trứng, một vài sự sống sinh ra từ tử cung. And by the way, in Buddhism, nhân tiện đây trong đạo Phật, the real birth is at the moment of conception. sinh thực sự là tại khoảnh khắc thụ thai. Then there's a second birth out of the womb or out of the egg. Sau đó có một sự sinh thứ hai ngoài tử cung hoặc trứng. But it's the conception which is when the baby starts. Nhưng đó là sự thụ thai mà là khi đứa trẻ bắt đầu. There's a living, sentient being at the moment of conception. Có một sự sống tại khoảnh khắc thụ thai. The third one is called zuke. Sự sinh thứ ba được gọi là chuke. Sometimes it's called zutekewa. Nghĩa được gọi là And it means miraculous birth. Nó có nghĩa là sự sinh kỳ diệu, hóa sinh. For example, the Christians believed that Jesus was born without a father, without a sex. Ví dụ người theo đạo Thiên Chúa tin rằng Chúa Giêsu được sinh ra không có cha, không có quan hệ tình dục. And the Hindus believe that the great yoga master Patanjali, và người đạo Hindu tin rằng bậc thầy yoga Patanjali, he was born in the holy water. He appeared in the holy water that his mother offered. đã được sinh ra trong nước thánh. Ngài ấy xuất hiện trong nước thánh mà mẹ Ngài dâng tặng. That water offering with your hands is called Anjali. Nước dâng tặng với đôi tay của các bạn được gọi là Anjali. Pat means fell down. Và Pat có nghĩa là rơi xuống. So his name, his whole life, he was called the guy who fell down from the sky into the water. Vì vậy tên Ngài ấy, cả cuộc đời Ngài ấy được gọi là người từ bầu trời rơi xuống nước, Pat Anjali. Then those people are born complete. Sau đó những người này được sinh ra hoàn chỉnh. Then Chushelekewa. Sau đó Chushelekewa. That means in the summertime. Nó có nghĩa là vào mùa hè. When the weather is warm and there's lots of rain puddles on the ground. Khi thời tiết ấm và có nhiều vũng nước mưa trên mặt đất. The ancient people, they couldn't see the eggs of the insects. Người cổ xưa họ không thể nào thấy trứng của các loại côn trùng. So they called it a birth from warmth and moisture. Vì vậy họ gọi chúng là sự sinh từ sự ẩm áp và ẩm ướt, thấp sinh. So there's the four kinds of birth. Vì vậy có 4 loại sinh. Birth from a womb. Sinh từ thai. Birth from an egg. Sinh từ trứng. Miracle birth. Sinh từ sự kỳ diệu. And birth from warmth and moisture. Và sinh từ hơi ấm và ẩm ướt. Now, just for fun, I thought you guys would like to continue reading this text. Bây giờ chỉ vui thôi, tôi nghĩ các bạn muốn đọc tiếp văn bản này. Which is related to the text being translated by our translator Sugang Shi from Singapore. Đoạn liên quan tới văn bản này đang được dịch bởi dịch giả của chúng ta, Sugang Shi đến từ Singapore. Same author. Cùng tác giả. From about 500 years ago. Cách đây 500 năm trước. Okay, so I thought you'd like to hear some discussion about these four. Được rồi, vì vậy tôi nghĩ các bạn thích nghe một vài thảo luận về 4 loại sinh này. Hungry ghosts also have birth from a womb. It's possible. They are not just miracle. Usually we think they're just born suddenly. Yeah, hungry ghosts. But he says they can also be born from a womb. So also is imply usually they are born another way, but they also have born from womb. Quỷ đó cũng sinh ra từ bào thai. Điều đó có nghĩa là họ không chỉ được sinh ra từ sự kỳ diệu. Thông thường chúng ta nghĩ rằng họ chỉ đột nhiên được sinh ra, Ngài cũng có thể cũng được sinh ra từ bào thai. Vì vậy thông thường cũng ngụ ý rằng họ sinh ra bằng một cách khác, nhưng họ cũng được sinh ra từ bào thai. There's an Avadana. There's a these are called stories of spiritual people. Những điều này được gọi là những câu chuyện của người tâm linh. From ancient India. Ở thời Ấn Độ cổ.
And this one is called The Story of the Lady Hungry Ghost. Và câu chuyện này được gọi là câu chuyện của nữ quỷ đói. And there's a famous verse that she used to recite. Và có một phần thơ nổi tiếng mà cô ấy đã từng ngâm. Daki nyingba pu ngap kya, semon yang ni ngap kya te, sekyan dala simba me. I give birth from a womb, right, to 500 kids every day. Hàng ngày ta sinh ra 500 đứa trẻ từ bào thai. 500 hungry ghost kids come out of my womb every day, every daylight, in the daylight. 5 tỷ quỷ đói sinh ra từ tử cung của ta hàng ngày vào ban ngày. Semo yang ni ngap kya te, and at night in the dark, I have another 500. Yeah, from her womb. Và vào ban đêm trong bóng tối ta sinh ra 500 tỷ quỷ khác. Then you might think, how does hungry ghost mom take care of her 1,000 per day hungry ghost kids? Vâng, từ tử cung của cô ấy, có thể các bạn nghĩ làm sao quỷ đói mẹ có thể chăm sóc cho 1.000 tiểu quỷ đói mỗi ngày. Sekyang, I eat them. Sơ chàng, ta ăn chúng. Dagla simba me, but still I don't feel full. Nhưng ta vẫn không cảm thấy no. Okay, chesumbecha. Mila ni kene shiga yute. All four kinds of birth are found with human beings. Tất cả 4 loại sinh đều được tìm thấy với sự sống con người. They have all four kinds. Họ có tất cả 4 loại đó. And this is, by the way, a very standard and famous Abhidharma discussion. Và đây là nhân tiện đây một cuộc thảo luận vi diệu pháp rất chuẩn mực và nổi tiếng. Most humans, as we know, are born from the womb. Hầu hết loài người như chúng ta biết được sinh ra từ bào thai. Some are duke, some are born miraculously. Xung quanh Chuke, một số được sinh ra một cách kỳ diệu. I used to translate that as born complete, because they're just born as a complete person. Tôi từng dịch điều này là sinh ra hoàn chỉnh bởi vì họ được sinh ra như một con người hoàn chỉnh. And they give the example of the Buddhist master named Aryadeva, famous disciple of Nagarjuna. Và họ đưa ra ví dụ về bậc thầy Phật học tên là Aryadeva, đệ tử nổi tiếng của ngài Nagarjuna. I don't know the story. We can look it up someday. But apparently he was born miraculously. Tôi không biết câu chuyện này, chúng ta có thể tìm đọc nó một ngày nào đó, nhưng hiển nhiên ông ấy được sinh ra một cách kỳ diệu. Then there was a king who was born from the top of the head of his father from warmth and moisture. Rồi có một vị vua được sinh ra từ đỉnh đầu của cha ông ấy từ hơi ấm và độ ẩm. Then there were two arhats, two people who became arhats. Sau đó có 2 vị A-la-hán của chúng ta. In Tibetan they're called Chak and Nirvichak. Trong tiếng Tây Tạng gọi là Thoát. And they were born from egg. Và họ được sinh ra từ trứng. Tundrola yang shigayat. Animals also have 4 kinds of birth, all 4. Động vật cũng có 4 loại sinh, tất cả 4 loại. But all hell beings, all devas, and all bardo beings are born complete. Hell beings, devas, and bardo beings. Nhưng tất cả chúng sinh địa ngục, chư thiên, thân trung ấm đều được sinh ra hoàn chỉnh. They're always born miraculously. Chúng sanh địa ngục, chư thiên và thân trung ấm, họ đều được sinh ra một cách kỳ diệu. Hell being, deva, and bardo. Chúng sanh địa ngục, chư thiên và thân trung ấm. Yeah, so bardo being, remember it's that one in the moment after you die and you go into the bardo. Vì vậy thân trung ấm hãy ghi nhớ đó là thân trung ấm tại khoảnh khắc sau khi các bạn chết và các bạn đi vào trạng thái thân trung ấm. 7 days up to 49 days. Trong 7 ngày cho đến 49 ngày. Then he quotes the Abhidharma Kosha, which is the most famous book of Abhidharma nowadays. Và ngài trích dẫn trong cuốn A Tỳ Đạt Ma Câu Sa Luận, đó là cuốn sách nổi tiếng nhất trong vi diệu pháp ngày nay. It's about 2,000 years old. Nó khoảng 2.000 năm tuổi. All hell beings, all devas, and all bardo beings are born complete miraculously. Tất cả chúng sanh địa ngục, chư thiên và thân trung ấm đều được sinh ra hoàn chỉnh một cách kỳ diệu. Which brings us to link number 12.
Điều này đưa chúng ta tới nhân duyên số 12. the last of the 12 links. Nhân duyên cuối cùng trong 12 nhân duyên. And the picture you see is of somebody carrying a big package on their back. Bức tranh các bạn nhìn thấy là của một người đang vác một ba lô to trên lưng. This represents the way that people were buried, or how they treated dead bodies in ancient India and also in Tibet. Nó tượng trưng cách mọi người được chôn cất hoặc cách họ đã xử lý các xác chết ở Ấn Độ cổ đại cũng như ở Tây Tạng. Then there's some kind of, if you think your job is bad, at least you're not carrying corpses to the mountain or to the, we call the charnel ground. Charnel ground means a very terrible place where you throw dead bodies. You just throw them on the ground. Nếu các bạn nghĩ công việc của mình là tệ, ít nhất các bạn không phải vác những xác chết lên trên núi hoặc tới những nơi quan sát. Nơi quan sát có nghĩa một nơi đó khủng khiếp, nơi họ ném những xác chết, các bạn chỉ ném họ xuống đất. I'll tell you a story. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. When I was a young monk, khi tôi còn là một nhà sư thật sự. I was living in a monastery, but I wasn't a monk yet. Thực ra tôi đã sống trong tu viện, nhưng tôi chưa phải là một nhà sư. A small Mongolian monastery in America. Một tu viện Mông Cổ nhỏ ở Mỹ. And the senior teacher of the Dalai Lama. Và vị giảng viên cao cấp của Đức Đạt Lai Lạt Ma. He was very, very famous for secret teachings. Ngài rất nổi tiếng với những bài giảng bí mật. And he was very, very serious. Và Ngài rất nghiêm khắc. Then I got the job to be his driver for one day. Và tôi đã nhận được công việc trở thành lái xe của Ngài trong một ngày. And I have to drive him for 2-3 hours. Và tôi phải chở Ngài trong 2 hoặc 3 tiếng. And everyone told me, don't talk to him. Và mọi người nói với tôi rằng đừng nói chuyện với Ngài ấy. I was very young. I was 26. Lúc đó tôi rất trẻ, tôi 26 tuổi. Why I remember, you will find out. Tại sao tôi lại nhớ, các bạn sẽ biết ngay thôi. Then they said, don't talk to him. Và họ nói đừng nói chuyện với Ngài ấy. Why? Tôi nói tại sao? He's Yamantaka. Ngài ấy là hàng phục dạ ma. He's the fierce Buddha, you know. Ngài ấy là hóa thân phẫn nộ của Văn Thù Sơ Lợi Bồ Tát, các bạn biết đấy. Đừng nói chuyện với Ngài ấy. Then two famous teachers got in the car. Tiếp đó 2 người thầy nổi tiếng bước lên xe. But they got in the back. Nhưng họ ngồi phía sau. Then I asked, why the big teacher doesn't sit in the back? Tại sao người thầy lớn không ngồi phía sau? They told me in India the big person always sits in front. Và họ nói với tôi ở Ấn Độ người lớn thường ngồi ở ghế phía trước. So he got in next to me. Và Ngài ấy ngồi cạnh tôi. Then I'm like, và tôi thì giống như I try not to talk, you know. Tôi cố gắng không nói chuyện. Then I started driving. Rồi chúng tôi bắt đầu lái xe đi. One of the lamas in the back. Và một trong số những vị lạc ma ngồi phía sau. This is Mike. Ông ấy nói đây là Mike. Then the teacher go. Rồi thầy đáp. Then I'm like, he says, oh, Mike is very good. He understands Abhidharma. Và ông ấy nói, Mike rất giỏi, cậu ấy hiểu vi diệu pháp. Then the Dalai teacher. Và người thầy của ngài Đạt Lai Lạt Ma đáp kiểu he quote the first line of the second chapter. Ngài ấy đã trích dẫn dòng đầu tiên của chương thứ 2. And I was memorizing the Abhidharma Kosha at that time. I never finished, but I finished 3 or 4 chapters. Thời điểm đó tôi đã học thuộc A Tỳ Đạt Ma Câu Sơ Lượng. Tôi chưa bây giờ học hết tất cả, nhưng tôi đã hoàn thành 3 hay 4 chương rồi. Tôi chỉ that line. đã hoàn thành việc nhớ dòng đó. I thought, that's the first line of the second chapter. I explained it, and he was like, Và tôi nghĩ, đó là dòng đầu tiên của chương thứ 2 này và giải thích nó, và ngài ấy kiểu như Then we drive for some time, and the two big lamas in the back, they fell asleep. Rồi chúng tôi lái xe đi một lúc và 2 vị Đạt Ma lớn ở phía sau ngủ thiếp đi. And this Dalai Lama teacher started to talk to me. Và vị thầy của ngài Đạt Lai Lạt Ma bắt đầu nói chuyện với tôi. And we had a wonderful talk for like 2 hours. Và chúng tôi đã có một cuộc nói chuyện tuyệt vời trong 2 tiếng. Tell me everything we see in America. Tell me what it is. Và ngài nói hãy kể cho thầy mọi thứ chúng ta nhìn thấy ở Mỹ. Nói cho thầy nghe nó là gì. Cemetery. Và chúng tôi đi ngang qua một nghĩa trang. Many crosses. Với nhiều cây thánh giá. He said, what's that? Why many crosses? Và ngài hỏi, đó là gì? Tại sao nhiều cây thánh giá vậy? Then I said, that's a cemetery. Và rồi tôi nói đó là nghĩa trang. He says,
why they have those crosses, you know? Và Ngài nói tại sao họ có những cây thánh giá đó. I said, well, they buried the body there, you know. Tôi nói họ chôn người chết ở đó. What? The whole body? Cái gì? Toàn bộ thân xác hả? Yeah. Not the ashes. Vâng, không phải tro cốt hả? No, they believe the body, the person will come alive at the end of the world. They will go to heaven. Không, họ tin rằng cơ thể người đó sẽ sống lại vào lúc tận thế và họ sẽ đi tới thiên đường. Then he looked at me and said, ha, ha, ha. Rồi Ngài ấy nhìn tôi và cười, ho, ho, ho. What a waste of good living space. People can live on that land. Why they put the dead body under there? Thật là lãng phí một nơi sinh sống tốt, con người có thể sống trên mảnh đất đó, tại sao họ lại chôn người chết ở dưới đó? And I'm like, well, what should we do with the dead body? Rồi tôi hỏi vậy, chúng ta nên làm gì với xác chết? And it's what you see in this picture. Và đó là điều các bạn nhìn thấy trong bức tranh này. We cut the body, we cut all the pieces up. Chúng tôi cắt ra từng miếng. We mix it with sampa flour, Chúng tôi trộn với bột lúa mạch và bột mì. And we carry it to the top of the mountain. Và chúng tôi mang lên đỉnh núi. And we give it to the birds. Và chúng tôi cho những con chim ăn. And then it's a good karma. Và đó là một nghiệp tốt. That person's body is not wasted. That person's body is a gift to these wild animals. Xác chết đó không bị lãng phí. Xác chết đó là một món quà đối với những động vật hoang dã. So that's what's happening here. Vì vậy đó là những gì diễn ra ở đây trong bức tranh này. Tene chunipa gashi chirikbetende rimki drupa yin. Then we come to the last link, which is link number 12. Tiếp theo chúng ta học tới nhân duyên cuối cùng, nhân duyên số 12. Gashi means aging and death. Gashi có nghĩa là già và chết. And technically, it's called death maybe with aging. Về mặt kỹ thuật, nó được gọi là cái chết có lẽ đi cùng với tuổi già. Gashi chirikbetendo means, then I asked my teacher, why they call it death with maybe some aging. Tôi đã hỏi thầy của tôi tại sao họ gọi là cái chết có lẽ đi với tuổi già. Then my teacher said, well, sometimes kids die in the womb. Tiếp đó thầy của tôi nói thì đôi khi đứa trẻ chết trong bào thai. So we don't know. Vậy nên chúng ta không biết. Okay, so that's why Buddha didn't make 13 links. Đó là tại sao Đức Phật không tạo ra 13 nhân duyên. Some people die in the womb. Một số người chết trong bào thai. They don't have time to get old. Họ không có thời gian để già đi. What is the definition of aging? Định nghĩa của già là gì? The body goes through change. It never stays the same. Cơ thể trải qua thay đổi, nó không bao giờ giữ nguyên. It falls apart step by step. Nó lão hóa từng bước một. Day by day. Ngày qua ngày. Okay. Now the definition of death. Giờ định nghĩa của cái chết. Shiwani pumberitin torwam jikpalaser. When we say death, what we mean is that the flow of the same body and mind is interrupted. Khi chúng ta nói tới cái chết, điều chúng ta muốn nói là dòng chảy của cùng một cơ thể và tâm thức bị gián đoạn. So we don't say the body died or the mind stopped. Vì vậy chúng ta không nói cơ thể đã chết hay tâm thức đã dừng lại. It takes on a different clothing. Nó khoác lên mình một bộ quần áo khác. Okay, so it's very interesting that death is not the end of the body or the mind. Vì vậy nó rất thú vị là cái chết không phải là sự kết thúc của cơ thể hay tâm thức. The mind shifts. Tâm thức chuyển đổi. The physical form shifts. Hình dáng vật lý chuyển đổi. But life does not end and cannot end. Nhưng cuộc sống không dừng lại và không thể kết thúc. You have lived for a time with no beginning and you will live for a time with no end. Chúng ta đã sống nhiều kiếp không có khởi đầu và chúng ta sẽ tiếp tục sống và không có kết thúc. I'd like to end this session with kind of a review. Tôi muốn kết thúc phần này ở đây với một dạng ôn tập. And I'm going to be using special images. Và tôi sẽ sử dụng những hình ảnh đặc biệt. We've had all 12 links now. Bây giờ chúng ta đã có đủ 12 nhân duyên. And I've taught them in groups in different days. Và tôi đã dạy theo từng nhóm ở những ngày khác nhau.
And I'd like to just review that because it's going to be important tomorrow and the next days. Và tôi chỉ muốn ôn tập điều này bởi vì nó sẽ quan trọng cho ngày mai và những ngày tiếp theo. So in this first picture here you see of the 12 links, and then as of this morning I learned how to mark them with a yellow marker. Vì vậy trong bức tranh đầu tiên ở đây các bạn nhìn thấy 12 nhân duyên, và sau đó ngoại trừ sáng nay tôi vừa học cách làm thế nào để giấu chúng bằng bút So màu it vàng. looks like it was done by a kid, but it was done by me. Vì vậy nó nhìn giống như được vẽ bởi một đứa trẻ, nhưng tôi đã vẽ đấy được chứ. And first I want to draw your attention that the first two links hang together. Đầu tiên tôi muốn thu hút sự chú ý của các bạn vào hai nhân duyên đầu tiên được gắn kết với nhau. Again, you can call it ignorance and karma. Một lần nữa các bạn có thể gọi nó là sự không hiểu biết về nghiệp. But I'd like to call it misunderstanding and planting seeds. Fresh seeds. Nhưng tôi muốn gọi nó là sự hiểu sai và gieo những hạt giống mới And tạo. again, I want you to think of these two kind of hang together. Và một lần nữa tôi muốn các bạn nghĩ rằng hai nhân duyên này gắn kết với nhau. You know, the wife comes in the kitchen. Các bạn biết đấy, người vợ đi vào trong bếp. She's tired. Cô ấy mệt. She comes home from work. Cô ấy đi làm về. She says, "Give me a hug," and she just reaches out like this. She doesn't say anything. Và cô ấy nói hãy ôm em không. Cô ấy chỉ dang tay ra như thế này. Cô ấy không nói gì She's cả. thinking I will get a hug from my husband. Nhưng cô ấy đang nghĩ mình sẽ nhận được một cái ôm từ chồng. Suddenly he says, Và đột nhiên anh ấy nói, "You're so stupid." em thật ngu ngốc. And in that moment, she misunderstands where they come from. Và trong khoảnh khắc đó cô ấy hiểu sai điều đó đến từ đâu. And she says, "I didn't do anything. He yelled at me." Cô ấy nói tôi đã không làm gì cả và anh ấy la mắng tôi. But she did do something. She yelled at her kids last week. Nhưng cô ấy đã làm gì đó, cô ấy đã la mắng các con tuần trước. Then misunderstanding triggers second link. Rồi sự hiểu sai kích hoạt nhân duyên số 2. Then she says, "I'm not stupid. You're stupid." Và rồi cô ấy nói em không ngu ngốc, anh mới ngu So ngốc. those two links kind of hang together. Vậy hai nhân duyên này gắn kết với nhau. Okay, now the next image. Được rồi, bây giờ là bức tranh tiếp theo. There's a poorly written yellow cloud. Có một hình ảnh, một đám mây màu vàng được vẽ nguệch ngoạc. Around links 3 up to 7. Trong khoảng nhân duyên từ 3 tới 7. And these are the 5 links which are kind of our equipment during life. They're what we use to express ourselves. Và đây là 5 nhân duyên giống như là các công cụ trong suốt cuộc đời chúng ta. Chúng ta sử dụng chúng để thể hiện bản thân. In the third link, we get a mind. Trong nhân duyên số 3 chúng ta có tâm thức. In the fourth link, we start to get a body along with that mind inside our mom. Trong nhân duyên số 4 chúng ta bắt đầu có thân cùng với tâm thức đó bên trong mẹ của chúng ta. In the fifth link, our eyes, ears, nose, we start to get our equipment for contacting the outside world. Trong nhân duyên số 5, mắt, tai, mũi của chúng ta bắt đầu có thiết bị để tương tác với thế giới bên In ngoài. the sixth link, we use those instruments to make contact with the outside world. Trong nhân duyên số 6, chúng ta đã sử dụng những thiết bị này để tương tác với thế giới bên ngoài. And then in the seventh link, we start to have feelings about what we contacted. Và rồi trong nhân duyên số 7, chúng ta bắt đầu có cảm nhận về những thứ chúng ta đã tương tác. So you can kind of get a feeling that links 3 to link 7, they kind of hang together. They are the equipment that we need to be alive. Vậy nên các bạn có thể có một loại cảm nhận rằng nhân duyên số 3 tới số 7 gắn kết với nhau. Chúng là những thiết bị mà chúng ta cần để sống. In the next image, trong bức tranh tiếp theo, I drew a yellow cloud around link 8, 9, and 10. Trong bức tranh tiếp theo, tôi đã vẽ một đám mây màu vàng xung quanh các nhân duyên số 8, 9, 10. And really, when you think about it, the most important version of 8, 9, and 10 is at the end of our life. Và thật sự khi các bạn nghĩ về nó, phiên bản quan trọng nhất của nhân duyên số 8, 9, 10 là thời điểm kết thúc cuộc sống của We chúng have ta. seeds in our mind from our whole life, including I'm not stupid, you're stupid. Trong toàn bộ cuộc sống chúng ta có những hạt giống trong tâm thức bao gồm cả em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. And then we talked about how it's very important which seed is activated in the last moment of our conscious life. Sau đó chúng ta đã nói về tầm quan trọng như thế nào của việc hạt giống nào sẽ được kích hoạt vào thời khắc cuối cùng của cuộc sống có ý thức của chúng ta. So as you see in the image here, links 8 and link 9 and link 10 kind of hang together. Vì vậy khi các bạn nhìn vào bức tranh ở đây, nhân duyên số 8, 9, 10 gắn kết với nhau. 10 is that big fat
seed that already got a lot of water and fertilizer but didn't open yet. Nhân duyên số 10 là một hạt giống mập mạp đã có rất nhiều nước và phân bón nhưng chưa nở. And then 8 or 9 are like the water and fertilizer on that seed. Và rồi nhân duyên 8 và 9 thì giống như nước và phân bón lên hạt giống đó. Then if you think about it, Tiếp đó nếu các bạn nghĩ về nó, link number 11 and link number 12. nhân duyên số 11 và nhân duyên số 12. Rebirth, aging, day by day after you conceived, and then death. Tái sinh già đi ngày qua ngày sau khi các bạn được thụ thai và rồi chết đi. That's a whole lifetime. Đó là toàn bộ cuộc đời. Just 11 and 12 is a whole lifetime. Chỉ trong nhân duyên số 11 và 12 là toàn bộ cuộc đời. 11 is coming into the womb. Nhân duyên số 11 đang đi vào bào thai. But we already came into the womb in number 3. Nhưng chúng ta đã đi vào trong bào thai trong nhân duyên số 3. So I want you to start to get this feeling. Tôi muốn các bạn bắt đầu có cảm xúc này. This is not one life from beginning to end like Shakespeare's poem. Rằng đây không phải là một cuộc đời từ lúc bắt đầu tới lúc kết thúc như trong bài thơ của Shakespeare. Something else is going on here. Cái gì đó khác đang diễn ra ở đây. 11 and 12 are a whole life themselves. Nhân duyên số 11 và 12 là cả cuộc đời của chính chúng ta. Then the 1 and 2 kind of sound like they happened before your mind came into this womb. 1 và 2 dạng âm thanh giống như chúng diễn ra trước khi tâm thức đi vào trong bào thai này. So now the question comes. Vì vậy bây giờ câu hỏi là How many lifetimes are in one turning of the 12 links? có bao nhiêu kiếp sống trong một vòng quay của 12 nhân duyên? And why it's not just one lifetime like Shakespeare? Và tại sao không chỉ là một cuộc đời như Shakespeare nói? To find out the answer, Để tìm ra câu trả you lời, have to come back to tomorrow's session number 17. các bạn phải quay trở lại với phần ngày mai, phần số 17. See you then. Hẹn gặp lại các bạn.